Bạn sẽ phản ứng thế nào nếu tôi nói một người lính Mỹ bước ra chiến trường với giá trị đắt hơn cả một chiếc ô tô, một căn hộ mini, thậm chí bằng cả tài sản tích góp của một gia đình? Nghe tưởng đùa nhưng lại hoàn toàn là sự thật. Trên người họ không có món nào rẻ. Chiếc mũ đội trên đầu có giá từ vài trăm tới cả ngàn đô la. Bộ kính nhìn đêm giá ngang một chiếc xe SH. Áo giáp chống đạn đắt hơn cả tháng lương của một kỹ sư. Và chỉ một lần bóp cò, viên đạn họ bắn ra còn tốn nhiều tiền hơn bữa ăn của cả một gia đình. Nhưng cú sốc lớn nhất là đây, toàn bộ cơ thể họ là một bộ giáp triệu đô, kết nối với vệ tinh, camera, mạng lưới chiến thuật và dữ liệu thời gian thực. Nếu bạn muốn khám phá sự thật gây choáng này, hãy nhấn đăng ký kênh Hồ Sơ Quân Giới ngay bây giờ để không bỏ lỡ những câu chuyện quân sự hấp dẫn nhất. Khi nhìn vào một người lính Mỹ bước ra chiến trường, điều đầu tiên gây ấn tượng không phải là khẩu súng trên tay họ, mà chính là lớp trang bị dày đặc bao phủ cơ thể. Trong những đoạn phim tư liệu hoặc hình ảnh từ các chiến trường hiện đại như Iraq, Afghanistan hay Syria, người lính Mỹ luôn xuất hiện như một chiến binh bước ra từ tương lai. Họ mang trên mình những thiết bị mà nhiều lực lượng quân đội khác trên thế giới chỉ thấy trong phòng triển lãm hoặc trong các hội chợ công nghệ quốc phòng quy mô lớn. Dù đứng giữa sa mạc, rừng núi hay đô thị đổ nát, họ luôn nổi bật với một lớp vỏ bọc có giá trị cao đến mức gây sốc cho bất kỳ ai tò mò tìm hiểu. Khu vực quan trọng nhất trên cơ thể chính là phần đầu. Trong Thế chiến thứ hai, lính Mỹ chỉ có chiếc mũ sắt M1 đơn giản, giá khoảng 10 đô la, chủ yếu để chống mảnh nhỏ và mảnh pháo. Nhưng thời đại đã thay đổi. Ngày nay, mũ chiến đấu của quân đội Mỹ là cả một tổ hợp công nghệ phức tạp. Chiếc Enhanced Combat Helmet có giá khoảng 400 đô la, sử dụng vật liệu composite siêu bền, nhẹ hơn thép nhưng lại cứng hơn nhiều lần. Nó không chỉ bảo vệ trước mảnh đạn mà còn có khả năng giảm tác động của sóng xung kích từ nổ gần, hạn chế chấn thương sọ não, một trong những nguyên nhân thương vong phổ biến nhất trong chiến trường hiện đại. Trên chiếc mũ đó là cả một hệ sinh thái thiết bị, một ngàm gắn trước trán dùng để lắp kính nhìn đêm hoặc kính thực tế tăng cường. Hai bên hông là bệ gắn tai nghe chiến thuật với khả năng chống ồn chủ động, vừa giảm tiếng nổ lớn vừa khuếch đại những âm thanh nhỏ như bước chân hoặc tiếng cọ sát từ kẻ địch. Phía sau là bộ cân bằng trọng lượng, giúp người lính đeo kính nhìn đêm trong nhiều giờ mà không bị đau cổ. Một số mẫu mũ dành cho lực lượng đặc nhiệm có giá từ 1.000 đô la trở lên, tích hợp cả hệ thống liên lạc nội bộ, camera hành trình và thậm chí cảm biến đo lực va đập để theo dõi mức độ chấn thương trong thời gian thực. Những chiếc mũ như OPS Coreface hay Team Wendy đã trở thành biểu tượng của chiến binh Mỹ thế hệ mới, nơi bảo hộ và công nghệ hòa làm một. Nhưng thiết bị khiến người lính Mỹ trở nên gần như siêu nhân lại nằm ngay trước mắt, kính nhìn đêm. Một chiếc AN PVS-14 phổ biến đã có giá hơn 3.600 đô la. Đây không chỉ là công cụ giúp nhìn trong bóng tối, mà còn là lợi thế sống còn trong các cuộc phục kích, hành quân bí mật hay tác chiến ban đêm. Quân đội Mỹ thậm chí còn sở hữu những thiết bị đắt như vàng ròng. Loại JBNVG-18 có giá lên tới 50.000 đô la, cung cấp góc nhìn rộng hơn rất nhiều lần so với ống đơn truyền thống. Loại NVGB thì tích hợp cả hình ảnh quang học và ảnh nhiệt, giúp lính Mỹ quan sát xuyên qua khói, bụi, sương mù hoặc phát hiện kẻ địch ẩn nấp sau vật cản. Với những thiết bị này, bóng tối không còn là kẻ thù mà trở thành một tấm màn che giấu chuyển động của họ trong khi vẫn nhìn thấy mọi thứ xung quanh. Khi mắt và tai đã được tăng cường bằng thiết bị công nghệ cao, phần thân của người lính Mỹ trở thành lớp giáp bảo vệ chắc chắn như một bộ áo giáp hiện đại. Áo giáp Blade Carrier hoặc Improved Outer Tactical Vest có giá khoảng 600 đô la, được thiết kế để ôm sát cơ thể nhưng vẫn thoáng khí. Bên trong áo là những tấm giáp gốm chống đạn cỡ lớn, được làm từ boron carbide hoặc silicon carbide, những vật liệu cực kỳ cứng nhưng nhẹ. Mỗi tấm giáp lớn có giá khoảng 700 đô la và tấm nhỏ khoảng 550 đô la. Một người lính thông thường mang ít nhất 2 đến 4 tấm, nên chỉ riêng phần giáp đã tiêu tốn hơn 2.400 đô la. Những lớp giáp này giúp họ chống lại đạn xuyên giáp 7,62 x 51 mm NATO, vốn là loại đạn gây sát thương cực kỳ nguy hiểm trong các cuộc chạm trán ở cự ly trung bình. Trang phục chiến đấu cũng là một phần quan trọng của hệ thống bảo hộ. Bộ quần áo chống cháy của thủy quân lục chiến gồm áo giá 76 đô la và quần giá 65 đô la, sử dụng vật liệu chống cháy Nomex để bảo vệ người lính khỏi nguy cơ hỏa hoạn, đặc biệt là khi xe cơ giới, đạn dược hoặc nhiên liệu bị tấn công. Những chiếc áo khoác như Combat Diesel Checker có giá hơn 150 đô la, chống được mưa nhẹ và gió lạnh mà vẫn giữ được sự thoáng khí. Giày chiến đấu Bellevue Mountain Hybrid có giá tương tự với đế Vibram chống trượt, vật liệu nhanh khô và độ bám cao phù hợp nhiều loại địa hình. Đôi găng tay chiến thuật giá gần 100 đô la chống cháy, chống cắt và hỗ trợ sử dụng thiết bị cảm ứng. Khi cộng lại, bộ trang phục chiến đấu dao động từ 400 đến 500 đô la, trở thành lớp bảo vệ thứ hai sau áo giáp. Tính tổng cộng, từ đầu đến chân, trang bị cá nhân cơ bản của một người lính Mỹ đã tiêu tốn từ 5.600 đến hơn 10.000 đô la. Và điều đáng kinh ngạc là đây mới chỉ là phần trang bị bên ngoài, thứ mà mắt thường có thể nhìn thấy. Bên trong ba lô, trên dây đeo,
trong túi áo hay cố định trên súng, còn hàng chục thiết bị khác góp phần tạo nên sức mạnh của một chiến binh hiện đại. Nhưng ngay cả khi chỉ xét riêng phần vỏ bọc này, bạn cũng đã thấy lý do vì sao người lính Mỹ được xem là biểu tượng của chiến tranh công nghệ cao, nơi công nghệ, vật liệu và thiết kế được kết hợp tối ưu để bảo vệ tính mạng và nâng cao hiệu quả tác chiến trên từng bước chân họ di chuyển. Nếu lớp trang bị từ đầu đến chân tạo nên bộ giáp triệu đô bao quanh cơ thể người lính Mỹ, thì hệ thống vũ khí và công nghệ chính là trái tim tạo nên sức mạnh tác chiến vượt trội của họ. Trong chiến tranh hiện đại, sống sót là một chuyện, nhưng khả năng tạo ra hỏa lực chính xác, cơ động và kết nối trong mọi tình huống mới là yếu tố quyết định chiến thắng. Người lính Mỹ ngày nay không chỉ đơn thuần mang súng, họ mang theo cả một hệ sinh thái công nghệ tối tân, nơi mỗi thành phần đều được thiết kế để phối hợp với nhau như những bánh răng trong một cỗ máy chiến đấu khổng lồ. Vũ khí chủ lực của bộ binh Mỹ là khẩu M4 Carbine, một biến thể cải tiến của M16 đã phục vụ trong nhiều thập kỷ. M4 được chọn vì tính cơ động, trọng lượng nhẹ và thiết kế phù hợp cho tác chiến đô thị, nơi các trận chiến thường diễn ra ở cự ly ngắn hoặc trung bình. Một khẩu M4 cơ bản có giá khoảng $750, nhưng đó chỉ là điểm khởi đầu. Khi gắn thêm các phụ kiện chiến đấu cần thiết, giá trị của nó tăng vọt. Một ống ngắm ACOG có giá $850 cho phép người lính phóng đại tầm nhìn gấp 4 lần, giúp bắn chính xác hơn ở cự ly trung bình. Thiết bị định vị laser ANPEQ-16 giá $2.000, tích hợp laser hồng ngoại và đèn chiến thuật, giúp tạo mục tiêu và chiếu sáng trong môi trường thiếu sáng thay vì sử dụng đèn pin thông thường có thể làm lộ vị trí. Khi gắn thêm ống phóng lựu M320 trị giá $3.500, người lính có khả năng khai hỏa đạn 40mm, mỗi viên đạn lựu trị giá khoảng $80, có sức công phá tương đương một lượng nhỏ thuốc nổ. Mỗi phụ kiện gắn vào M4 đều là một khoản đầu tư, và khi được trang bị đầy đủ, toàn bộ hệ thống có thể lên tới $7.000, biến khẩu súng trở thành một nền tảng chiến đấu đa năng. Với lực lượng đặc nhiệm như Navy SEAL hay Delta Force, M4 đôi khi chưa đủ. Họ ưu tiên sử dụng HK416, một phiên bản cải tiến với cơ chế trích khí piston tương tự ARC, giúp súng hoạt động tin cậy hơn trong điều kiện bùn đất hoặc thời tiết khắc nghiệt. HK416 có giá khởi điểm $3.000, chưa tính các phụ kiện nâng cấp. Khi gắn ống ngắm cao cấp, đèn chiến thuật, laser điều hướng giảm thanh và ống phóng, con số này có thể tăng lên nhanh chóng. Đạn đặc chủng MK31810 dùng cho M4 và HK416 có giá $2 mỗi viên, được thiết kế để xuyên qua kính, cửa xe hoặc vật cản trước khi phân mảnh mạnh mẽ khi trúng mục tiêu sống, tối ưu cho môi trường đô thị. Khi một tổ đặc nhiệm khai hỏa trong nhiệm vụ, chi phí cho mỗi phút chiến đấu đôi khi bằng cả một tháng ngân sách của một đơn vị bộ binh nhỏ ở các quốc gia khác. Vũ khí phụ cũng đóng vai trò quan trọng trong chiến trường hiện đại. Súng ngắn Sig Sauer M17 có giá khoảng $600, sử dụng đạn 9x19 mm1152 giá $1 mỗi viên, đắt hơn rất nhiều so với đạn 9mm tiêu chuẩn vốn chỉ khoảng 30 xu. Mỗi băng đạn M1152 chứa 17 viên, có giá trị tương đương một bữa ăn tối tại nhà hàng. Lưỡi lê OKC3S giá $115 vẫn được trang bị như một công cụ đa năng trong các tình huống cận chiến, cắt phá hoặc hỗ trợ sinh tồn. Lựu đạn M67 giá $45, túi đựng đạn khoảng $9 và các phụ kiện nhỏ cũng góp phần làm tăng tổng chi phí trang bị cá nhân. Đối với những nhiệm vụ đòi hỏi hỏa lực chính xác cao, súng bắn tỉa như M110 Semi-Automatic Sniper System được triển khai với giá $10.000 cho riêng thân súng, cộng thêm ống ngắm Leopold Mark 4 và ống giảm thanh KACQDSS. Hệ thống này cung cấp khả năng bắn chính xác ở tầm xa đến 1.000m. Phiên bản mới hơn, M110A1SDMG có giá khoảng $12.000, được thiết kế cho các xạ thủ bắn tỉa trong các đơn vị bộ binh thông thường. Những thiết bị chống UAV như Drone Defender dùng để gây nhiễu có giá $15.000, trong khi các thiết bị laser đánh dấu mục tiêu ANPEQ-1 và các hệ thống dẫn đường cho không kích có giá trên $20.000. Những thiết bị này không phổ biến trong mọi đơn vị mà chỉ được cấp cho những nhiệm vụ đặc biệt hoặc chiến dịch quy mô lớn, nhưng khi xuất hiện, chúng có thể thay đổi toàn bộ cục diện chiến đấu. Công nghệ liên lạc và số hóa chiến trường là phần quan trọng nhất trong khái niệm người lính hiện đại của quân đội Mỹ. Bộ đàm mã hóa ANPRC-148 hoặc ANPRC-152A có giá từ $4.000 đến $6.000, cho phép liên lạc an toàn trên nhiều băng tần, chống gây nhiễu và hỗ trợ truyền dữ liệu chiến thuật. Tai nghe chiến thuật Panther Compact giá $800 giúp loại bỏ tiếng ồn lớn nhưng vẫn khuếch đại âm thanh nhỏ, tạo lợi thế trong môi trường nhiều tạp âm. Một số đơn vị đặc nhiệm hoặc tổ chỉ huy tiền phương còn được trang bị thiết bị truyền thông vệ tinh mini có giá lên đến $20.000, cho phép kết nối toàn cầu ngay cả trong địa hình hiểm trở hoặc khi mạng vô tuyến bị gây nhiễu. Nhưng nâng cấp đắt đỏ nhất lại nằm ở các hệ thống tăng cường nhận thức chiến trường. Kính thực tế tăng cường IVAS với chi phí ước tính $20.000 mỗi bộ, cho phép binh sĩ nhìn thấy bản đồ, vị trí đồng đội, hướng di chuyển của kẻ địch và dữ liệu chiến đấu ngay trước mắt như trong trò chơi điện tử.
Hệ thống Net Warrior giá từ 12 đến 20 ngàn đô la, tích hợp điện thoại chiến thuật chạy Android, GPS, quân sự độ chính xác cao, cùng màn hình tương tác bản đồ thời gian thực. Với những công nghệ này, người lính không còn chiến đấu đơn độc mà trở thành một phần của mạng lưới chiến đấu liền mạch, nơi thông tin quan trọng được truyền đi và cập nhật từng giây. Để tất cả hệ thống này hoạt động liên tục, người lính cần một bộ năng lượng cá nhân có giá khoảng 2.000 đô la, bao gồm pin, sạc, tấm pin mặt trời gắn áo và các bộ truyền mạch. Một số công nghệ đang được thử nghiệm như giày tạo điện từ chuyển động có thể cung cấp năng lượng cho các thiết bị nhỏ mà không cần mang thêm pin dự phòng. Khi cộng tất cả chi phí lại, hệ thống vũ khí và công nghệ của một binh sĩ Mỹ có thể dao động từ 25.000 đến hơn 100.000 đô la, đặc biệt là với lực lượng đặc nhiệm sử dụng thiết bị cao cấp. Tất cả những yếu tố này làm rõ lý do vì sao người lính Mỹ ngày nay không chỉ là một người mang súng, mà là một đơn vị chiến đấu số hóa có khả năng kết nối, chia sẻ và nhận thông tin chiến trường như một trung tâm điều phối mini. Họ được trang bị để nhìn xuyên bóng tối, nghe qua tiếng nổ, xác định mục tiêu qua khói bụi, giao tiếp trong tình huống bị gây nhiễu và khai hỏa với độ chính xác cao hơn nhiều quân đội khác. Trong thời đại mà thông tin trở thành vũ khí quan trọng nhất, mỗi người lính Mỹ chính là một mắt xích không thể thiếu trong cỗ máy quân sự công nghệ cao bậc nhất hành tinh. Khi nói về chi phí cho một người lính, rất nhiều người chỉ nghĩ đến súng, giáp và các thiết bị điện tử hiện đại. Nhưng trên thực tế, có một phần còn tốn kém hơn nhiều, dù lại ít được để ý hơn. Hậu cần cá nhân. Một người lính có thể mang theo hàng chục kilo trang bị, có thể bắn những loại đạn đắt tiền, có thể kết nối với hệ thống chỉ huy hiện đại, nhưng họ vẫn là con người. Họ phải ăn, phải uống nước sạch, phải ngủ, phải giữ cơ thể đủ năng lượng để hành quân hàng chục kilo mỗi ngày. Và chính những nhu cầu tưởng như bình thường này lại tạo ra một hệ sinh thái hậu cần khổng lồ, nơi mỗi bữa ăn, mỗi lít nước, mỗi bộ ngủ hay mỗi lần tái tiếp tế đều là những khoản chi không hề nhỏ. Khẩu phần ăn tiêu chuẩn của binh sĩ Mỹ trong điều kiện chiến trường là MRE, viết tắt của Meal Ready to Eat. Mỗi gói MRE có giá từ 8 đến 15 đô la, tùy loại và thời điểm sản xuất. Bên trong một gói MRE không chỉ có thức ăn mà còn chứa cả một hệ thống dinh dưỡng đầy đủ để cung cấp năng lượng cao cho một người lính đang hoạt động ở cường độ cao. Người lính có thể mở một gói MRE và tìm thấy món chính như thịt hầm, gà sốt, mì hoặc rau củ, cùng các món phụ như bánh mì, cơm, súp hoặc khoai tây nghiền. Gói còn có tráng miệng, cà phê hòa tan, đồ uống năng lượng, kẹo và bộ gia vị. Thậm chí, nhiều gói MRE có cả túi làm nóng tự kích hoạt, giúp người lính có thể ăn đồ nóng ngay giữa chiến trường mà không cần lửa hay bếp. Đối với những người phải chiến đấu trong môi trường khắc nghiệt như sa mạc hoặc núi tuyết, việc có một bữa ăn nóng là yếu tố quan trọng giúp cải thiện tinh thần và giữ vững thể lực. Một người lính thường tiêu thụ 3 gói MRE mỗi ngày, tương đương từ 24 đến 45 đô la, nhưng đó mới chỉ là giá sản xuất. Khi tính cả chi phí vận chuyển, lưu kho, bao bì, phân phối và tái tiếp tế trong môi trường chiến đấu, giá thực tế cho mỗi bữa ăn có thể cao hơn rất nhiều. Ngoài MRE, người lính còn được bổ sung năng lượng bằng các thanh protein, gói điện giải, gel tăng lực và bột chống mất nước. Các thanh năng lượng có giá từ 2 đến 4 đô la mỗi thanh, được thiết kế để hấp thụ nhanh và cung cấp calo ngay lập tức. Gói điện giải và protein có giá từ 5 đến 8 đô la, cần thiết cho các nhiệm vụ kéo dài nhiều giờ dưới thời tiết nóng bức hoặc lạnh giá. Một ngày hành quân có thể tiêu tốn từ 3.500 đến 5.000 calo, cao hơn nhiều so với nhu cầu của người bình thường. Vì vậy, chỉ riêng thực phẩm và dinh dưỡng đã khiến mỗi người lính tốn từ 50 đến 70 đô la mỗi ngày. Khi một đơn vị nhỏ đóng quân ở tiền tuyến suốt vài tuần, chi phí này có thể tăng lên đến hàng chục ngàn đô la chỉ để duy trì thể lực cho vài chục con người. Nước uống là một yếu tố sống còn khác. Mỗi người lính Mỹ được trang bị túi nước đeo lưng dung tích 3 lít, bộ lọc cá nhân và viên khử trùng để xử lý nước trong môi trường dã chiến. Bộ lọc và thiết bị làm sạch nước có giá từ 100 đến 200 đô la cho mỗi người. Nhưng nước sạch không phải lúc nào cũng có sẵn. Ở các vùng sa mạc hoặc khu vực hẻo lánh, nước phải được vận chuyển bằng trực thăng, xe bọc thép hoặc máy lọc di động. Chi phí để vận chuyển 1 lít nước có thể dao động từ 10 đến 50 đô la, tùy theo địa điểm và mức độ nguy hiểm trên tuyến đường. Điều này có nghĩa rằng một tiểu đội tiền phương hoạt động trong một tuần có thể tiêu tốn ngân sách tương đương với chi phí vận hành của cả một trung đội ở căn cứ hậu phương. Nước không chỉ để uống, nó còn được dùng để nấu ăn, làm sạch thiết bị, cấp cứu, thậm chí khử nhiễm hóa học trong các trường hợp khẩn cấp. Vì vậy, mỗi lít nước trở thành một mặt hàng chiến lược, đòi hỏi một hệ thống hậu cần tinh vi để duy trì. Giấc ngủ cũng là một phần cực kỳ quan trọng trong khả năng chiến đấu của người lính. Nếu thiếu ngủ hoặc ngủ trong điều kiện quá khắc nghiệt, hiệu suất chiến đấu sẽ giảm nhanh chóng. Vì vậy, quân đội Mỹ trang bị cho binh sĩ hệ thống ngủ MSS có giá từ 400 đến 600 đô la. Hệ thống này bao gồm túi ngủ chịu lạnh, lớp cách nhiệt, vỏ chống thấm nước và túi nén. Tất cả được thiết kế để giữ ấm cho người lính ngay cả khi nhiệt độ xuống tới âm 30 độ C. Ngoài ra, người lính còn sử dụng lều nhẹ, võng chống côn trùng, lớp cách nhiệt mặt đất và các phụ kiện chống mưa gió. Những trang bị này cho phép họ ngủ ở bất kỳ đâu, trên mặt đất bùn lầy, trong rừng rậm, trên núi đá
hoặc giữa sa mạc lạnh giá. Một giấc ngủ tốt không chỉ giúp phục hồi thể lực mà còn giữ cho tinh thần tỉnh táo, giảm nguy cơ mắc sai lầm trong các nhiệm vụ nguy hiểm. Nếu tính tổng chi phí hậu cần cơ bản cho một người lính trong một ngày, con số dao động từ 40 đến 80 đô la, bao gồm MRE, thực phẩm bổ sung, nước uống, chất điện giải và thiết bị ngủ. Chưa kể mỗi lần tái tiếp tế có thể tốn thêm từ 500 đến 800 đô la, tùy thuộc vào khoảng cách và mức độ nguy hiểm. Điều này có nghĩa rằng nếu một đơn vị nhỏ duy trì hoạt động trong một tháng, chi phí hậu cần có thể lên đến hàng trăm ngàn đô la. Và đó mới chỉ là chi phí cho những nhu cầu cơ bản như ăn uống và nghỉ ngơi, chưa kể chi phí cho đạn dược, nhiên liệu, bảo trì phương tiện và các thiết bị văn phòng chiến thuật. Khi cộng dồn tất cả các yếu tố trang bị cá nhân, vũ khí công nghệ cao và hậu cần, chi phí triển khai một người lính Mỹ có thể lên đến 20.000 đô la chỉ riêng về thiết bị và tiêu hao. Nhưng khi tính thêm chi phí đào tạo, huấn luyện liên tục, lương bổng, bảo hiểm, vận chuyển và cơ sở hạ tầng, con số này có thể dễ dàng vượt quá 100.000 đô la trong suốt vòng đời phục vụ của người lính. Đối với lực lượng đặc nhiệm, với yêu cầu kỹ thuật đặc biệt, thiết bị đắt đỏ và nhiệm vụ nguy hiểm, tổng chi phí có thể vượt mốc hàng triệu đô la. Đây chính là lý do vì sao người lính Mỹ ngày nay không chỉ là một cá thể chiến đấu, mà là một phần của cỗ máy chiến tranh công nghệ cao, được nuôi dưỡng và vận hành bằng một hệ thống hậu cần và tài chính khổng lồ mà ít quốc gia nào trên thế giới có thể sánh kịp. Sau khi bóc tách từng chi tiết trên cơ thể một người lính Mỹ hiện đại, từ chiếc mũ chiến đấu tích hợp kính nhìn đêm đến những tấm giáp gốm chống đạn xuyên giáp, rồi đến khẩu súng trị giá hàng ngàn đô la cùng hệ thống liên lạc, định vị và thực tế tăng cường, chúng ta có thể hiểu rõ vì sao họ được gọi là chiến binh triệu đô. Mỗi món trang bị chỉ là một phần nhỏ trong cả hệ thống công nghệ khổng lồ đang hoạt động âm thầm phía sau. Đi cùng họ không chỉ là một khẩu súng hay một bộ giáp, mà là cả một mạng lưới kết nối giữa vệ tinh, trung tâm chỉ huy, phương tiện không người lái, radar mặt đất và hàng chục lớp thông tin thời gian thực được truyền đến ngay trước mắt. Người lính không còn chiến đấu một mình, họ là một mắt xích của cỗ máy chiến tranh điện tử, nơi mỗi dữ liệu đều có thể quyết định sống còn. Nhưng sự hiện đại ấy không chỉ đến từ thiết bị, hậu cần vẫn là nền tảng quan trọng nhất của mọi đội quân. Một người lính muốn chiến đấu được phải ăn đủ, uống được nước sạch, ngủ được trong các điều kiện khắc nghiệt và có đủ năng lượng để hành quân, chiến đấu và sinh tồn trong môi trường đầy rủi ro. Vì vậy, đằng sau mỗi bước chân tiến lên phía trước là cả một hệ thống hậu cần vận hành liên tục với giá cao đến mức ít ai ngờ tới. Từ một gói MRE nhỏ gọn cho đến 1 lít nước được mang đến giữa sa mạc, tất cả đều là kết quả của hàng loạt phương tiện vận chuyển, kho dự trữ, nhân lực và chi phí duy trì. Chỉ riêng việc tiếp tế cho một tiểu đội trong một tuần cũng đã tiêu tốn ngân sách tương đương hoạt động của cả một đơn vị lớn trong điều kiện hòa bình. Điều này cho thấy chiến tranh hiện đại không chỉ tiêu tốn đạn dược và nhiên liệu, mà còn tiêu tốn lượng tiền khổng lồ để duy trì khả năng sống sót và chiến đấu của mỗi cá nhân. Khi đặt lên bàn cân với các lực lượng khác trên thế giới, mức đầu tư cho một người lính Mỹ vượt trội không chỉ ở trang bị mà còn ở tư tưởng chiến tranh. Họ đặt ưu tiên vào sự sống còn, hiệu quả và tính kết nối, coi mỗi người lính như một tài sản chiến lược cần được bảo vệ và tối ưu hóa. Một quốc gia giàu mạnh có thể chi ra số tiền khổng lồ để đảm bảo mỗi cá nhân trong quân đội của họ có công nghệ tốt nhất, huấn luyện tốt nhất và điều kiện chiến đấu tốt nhất. Không nhiều nước có khả năng làm điều tương tự. Vì vậy, khái niệm chiến binh triệu đô không phải là lời nói phóng đại, mà là hình ảnh phản chiếu của chiến tranh công nghệ cao thời hiện đại. Nếu bạn thấy hành trình tìm hiểu về người lính Mỹ thú vị và muốn tiếp tục khám phá những câu chuyện quân sự độc lạ, đừng quên nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video mới nào. Sự ủng hộ của bạn chính là động lực để chúng tôi tiếp tục mang đến những nội dung chất lượng và sâu sắc hơn nữa.